Hiện tượng kẹt dầu khiến động cơ yếu, tiêu hao nhiên liệu cao. Hôm nay nói về cách kiểm tra và xử lý hiện tượng này. Bước đầu tiên, kiểm tra lọc gió có bị bẩn hay không. Kiểm tra lưới lọc trong bình nhiên liệu có bị tắc không. Nếu lọc nhiên liệu lọc dầu diesel lâu ngày không được vệ sinh hoặc thay thế, bên trong có thể xuất hiện hơi nước, cũng sẽ dẫn đến việc phun nhiên liệu không tốt, làm mất công suất. Kiểm tra đường ống tăng áp, xem có bị rò rỉ không khí không. Nếu áp suất của bộ tăng áp không đủ, sẽ khiến các van khí của động cơ và bơm dầu không được tăng áp kịp thời, gây ra hiện tượng thiếu công suất.